Bị dính hoài à. Yêu cầu mấy anh đạp xe đạp trên cái đường đi qua bên đường kia dùm mấy anh ơi. Quen tao bay. Máy bay bay gỡ nó xuống đường gọc nguy hiểm lắm. Bây giờ thì cái đầu chưa có thay cái vậy là đạt rồi, quá hay, mà không đập không thấy. Hay quá, hồi nãy giờ chưa đập. Nữa sát đường băng hết không? Sát thôi chứ đừng có xuống đường băng nha. Sát đi. Anh Huy điện nè anh Trung ơi. Trung Huy điện hả? Máy bay đáp, máy bay đáp nha, máy bay xăng mang đáp nha. Rồi mang cống, mang cống rồi. Có gió bao lại cái đi, bao lại cái cách. Đáp hơi nó ra, tí không lên có gió, chạm đất còn ra. Anh ơi, anh đu ở trên vườn ơi, làm ơn cho máy bay đáp xuống cho anh.